Đêm Đà Nẵng có một sức hút rất riêng, không quá ồn ào, không phô trương, nhưng đủ để níu chân những kẻ lang thang bằng ánh đèn vàng dịu dàng, tiếng nhạc vang vẳng từ một góc phố, và cả hơi gió mằn mặn của sông Hàn thổi qua. Hôm nay, tôi bắt đầu một cuộc dạo bộ, một hành trình bình dị nhưng đầy cảm xúc từ vườn hoa đối diện Bảo tàng Đà Nẵng, địa chỉ 4244 Bạch Đằng, gần cầu sông Hàn. Tại khu vực này, HowinWin đã giới thiệu cho các bạn câu chuyện Đà Nẵng qua trình chiếu 3D mapping. Mời bạn truy cập kênh HowinWin và tìm video để xem. Dưới ánh đèn vàng nhẹ nhẹ, những khóm hoa trông thật rực rỡ, dù đã trôi qua nhiều ngày sau dịp nghỉ lễ ở Việt Nam. Đối diện với sự hiện đại của Novotel, tòa nhà trung tâm hành chính thành phố Đà Nẵng lại mang một vẻ đẹp uy nghiêm và tráng lệ. Những họa tiết trang trí trên mặt tiền tòa nhà được ánh đèn LED làm nổi bật, khắc họa rõ nét kiến trúc độc đáo, vừa mang hơi thở truyền thống vừa toát lên sự năng động của một thành phố đang phát triển. Khách sạn Novotel Đà Nẵng hiện ra như một viên ngọc bích khổng lồ, lấp lánh dưới ánh đèn LED đủ màu sắc. Ra khỏi vườn hoa, tôi dạo bộ đường Bạch Đằng, con đường thơ mộng nhất Đà Nẵng về đêm. Dạo bước trên con đường Bạch Đằng thơ mộng của Đà Nẵng, trong không gian tĩnh lặng của buổi tối, bạn sẽ không khỏi ngỡ ngàng trước vẻ đẹp huyền ảo của hai công trình kiến trúc nổi bật. Những đường nét kiến trúc hiện đại, vuông vức được tôn lên bởi những vệt sáng dọc thân tòa nhà, tạo nên một hiệu ứng thị giác mạnh mẽ. Trong không gian màn đêm, cả hai tòa nhà như khoác lên mình những bộ cánh lộng lẫy. Ánh đèn LED không chỉ đơn thuần chiếu sáng mà còn là một tác phẩm nghệ thuật. Sự hiện đại, rực rỡ và năng động của Novotel và trung tâm hành chính tạo nên một bức tranh đô thị Đà Nẵng về đêm vừa hài hòa, vừa độc đáo, chắc chắn sẽ để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng du khách. Bên tay phải là dự án nhà hàng, bến du thuyền liên quan đến Phan Văn Anh Vũ, còn gọi Vũ, Nhôm, tọa lạc vị trí đắc địa bên bờ sông Hàn. Đà Nẵng hoàn thành từ năm 2017 nhưng đã bị bỏ hoang. Hoàn thành từ năm 2017, dự án có 3 tầng với nhiều không gian xanh và nằm ở khu đất vàng, đắc địa bậc nhất tại Đà Nẵng. Công trình được đánh giá có kiến trúc độc đáo, nhưng từ khi Phan Văn Anh Vũ bị bắt, dự án này cũng nằm trong danh sách các dự án nhà công sản bị điều tra nên đã dừng hoạt động cho đến nay. Vào buổi tối, phố Bạch Đằng đoạn qua Novotel Đà Nẵng khoác lên mình một vẻ đẹp huyền ảo và lung linh hơn bao giờ hết, nhưng nhịp sống vẫn giữ được sự thư thái vốn có. Dưới ánh đèn vàng dịu nhẹ từ những cột đèn cao vút và ánh sáng rực rỡ hắt ra từ tòa nhà Novotel, có những người đi bộ vẫn thong thả dạo bước, có người đạp xe vẫn lặng lẽ di chuyển. Khác với ban ngày, buổi tối mang đến một cảm giác tĩnh lặng và thư thái hơn. Mọi người dường như chậm lại, tận hưởng từng khoảnh khắc. Ánh đèn từ Novotel hắt xuống vỉa hè, tạo nên những vệt sáng dài, tô điểm thêm cho không gian đi bộ và đạp xe. Những đường nét kiến trúc hiện đại, vuông vức được tôn lên bởi những vệt sáng dọc thân tòa nhà, tạo nên một hiệu ứng thị giác mạnh mẽ. Ánh sáng vàng dịu nhẹ bao phủ toàn bộ công trình, tạo cảm giác ấm áp và gần gũi. Tiếng nhạc du dương từ những quán cà phê ven đường nhẹ nhàng lan tỏa, hòa quyện với tiếng gió và tiếng sóng vỗ khe khẽ. Tất cả tạo nên một bức tranh đêm Đà Nẵng yên bình và quyến rũ, nơi người dân có thể tìm thấy những giây phút thư giãn sau một ngày bận rộn. Dù là đi bộ hay đạp xe, trải nghiệm dạo phố Bạch Đằng về đêm đoạn qua Novotel luôn mang đến một cảm giác dễ chịu và đáng nhớ.
Dạo bước trên phố Bạch Đằng đoạn qua bến du thuyền Đà Nẵng vào những ngày này, bạn sẽ cảm nhận rõ không khí rộn ràng và háo hức đang lan tỏa khắp nơi. Bên tay phải là bến du thuyền sông Hàn, để tôi zoom lên cho quý vị và các bạn nhìn cho rõ. Dọc theo con đường ven sông, những hàng rào chắn đã được dựng lên một cách cẩn thận, báo hiệu một sự kiện đặc biệt đang đến gần, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng thường niên. Người dân và du khách thong thả đi bộ trên vỉa hè, và tận hưởng không khí trong lành của buổi tối. Lễ hội pháo hoa quốc tế ở Đà Nẵng là một sự kiện văn hóa đặc sắc đã trở thành niềm tự hào của người dân Đà Nẵng và là điểm hẹn hấp dẫn của du khách thập phương. Thời gian diễn ra từ ngày 31 tháng 5 đến 12 tháng 7. Lễ hội pháo hoa quốc tế ở Đà Nẵng với 10 đội tham dự. Lễ hội pháo hoa Đà Nẵng năm nay có thời gian kéo dài nhất, số đội tham gia nhiều nhất và được tổ chức hoành tráng nhất, hứa hẹn một mùa pháo hoa kịch tính với nhiều nhân tố bí ẩn và công nghệ hiện đại sẽ mở ra một kỷ nguyên mới cho pháo hoa Đà Nẵng. Khi phố Bạch Đằng dần đi về cuối tuyến, qua khỏi khu vực của bến du thuyền sông Hàn, không gian bỗng lắng lại, nhường chỗ cho sự vắng vẻ và tĩnh mịch. Dọc theo vỉa hè thưa thớt bóng người, chỉ còn lác đác vài dáng đi bộ khoan thai.
Có lẽ là những người dân địa phương quen với nhịp sống chậm rãi, hoặc những du khách muốn tìm kiếm một chút yên bình sau những giờ phút khám phá sôi động. Họ lặng lẽ ngắm nhìn dòng sông Hàn Hiền hòa trôi. Ánh đèn đường vẫn đều đặn chiếu sáng, hắt lên những hàng cây xanh rủ bóng xuống mặt đường, tạo nên một khung cảnh tĩnh lặng và có phần nên thơ. Gió sông thổi nhẹ, mang theo hơi nước mát lành và chút hương vị mặn mòi của biển cả. Những chiếc ghế đá dọc bờ sông trở nên trống trải, không còn cảnh người ngồi trò chuyện hay ngắm cảnh. Không gian như ngưng đọng, chỉ còn tiếng sóng vỗ nhẹ nhẹ vào bờ kè và tiếng lá cây xào xạc trong gió. Vẻ nhộn nhịp và sôi động của khu vực trung tâm dường như đã nhường chỗ cho một không gian hoàn toàn khác biệt ở cuối tuyến phố Bạch Đằng này. Một cảm giác bình yên, thư thái bao trùm, thích hợp cho những ai muốn tìm một góc riêng để suy tư, để tận hưởng khoảnh khắc tĩnh lặng của Đà Nẵng về đêm. Dù không còn tấp nập, đoạn cuối phố Bạch Đằng vẫn mang trong mình một vẻ đẹp riêng, một sự dịu dàng và trầm mặc, như một nốt lặng trong bản hòa ca sôi động của thành phố biển. Qua mục tam giác này là hết phố Bạch Đằng, sang phố Như Nguyệt, tuyến phố này cũng không đông đúc xe cộ đi lại. Nếu vào ban ngày, bạn chỉ đếm được trên đầu ngón tay các phương tiện đi qua tuyến phố này. Nhưng về đêm nó có sự thay đổi đáng kể. Đường Như Nguyệt về đêm giống như một chợ đêm thu nhỏ, hàng quán bình dân san sát, ánh đèn led xanh đỏ nhấp nháy như thể mỗi quán là một sân khấu riêng biệt. Những chiếc bàn nhựa thấp lè tè, ghế nhựa cu kêu cọt kẹt mỗi khi có người ngồi xuống, mùi thức ăn nồng nàn từ cháo, mì Quảng, bún mắm, hòa quyện vào không khí như một bản giao hưởng mùi vị đặc trưng Đà Thành. Khi màn đêm buông xuống trên Đà Nẵng, con phố Như Nguyệt bừng sáng một cách náo nhiệt, khoác lên mình một chiếc áo hoàn toàn khác biệt so với vẻ tĩnh lặng ban ngày. Từ một con đường bình thường, Như Nguyệt biến thành một tụ điểm giải khát mùa hè sôi động, nơi những hàng quán bình dân mọc lên san sát, thu hút một lượng lớn người dân địa phương và du khách.
Khác hẳn với sự yên ắng dưới ánh mặt trời, buổi tối như nguyệt rực rỡ ánh đèn điện đủ màu sắc. Tiếng cười nói rôm rả, tiếng cụng ly lách cách, tiếng gọi nhau ý ới của khách hàng hòa quyện với tiếng xào nấu thơm phức từ các gian bếp tạo nên một bầu không khí náo nhiệt và đầy sức sống. Dọc hai bên đường, vô số hàng quán giải khát bình dân bày biện bàn ghế nhựa ra tận vỉa hè. Những quán nước mía mát lạnh, những xe sinh tố đủ loại trái cây tươi ngon, những gánh chè ngọt ngào, những quán ốc, quán nem lụi thơm lừng, tất cả đều tấp nập khách ra vào. Mặc dù là hàng quán bình dân, nhưng chất lượng và hương vị thì không hề thua kém bất cứ nhà hàng sang trọng nào. Chính sự giản dị, gần gũi và giá cả phải chăng đã thu hút đông đảo thực khách. Người ta đến đây để giải nhiệt cái nóng mùa hè, để thưởng thức những món ăn vặt quen thuộc, và quan trọng hơn là để tận hưởng không khí vui vẻ, thoải mái bên bạn bè và người thân. Bạn sẽ dễ dàng bắt gặp hình ảnh những nhóm bạn trẻ tụ tập trò chuyện rôm rả, những gia đình quây quần bên những món ăn hấp dẫn, những cặp đôi hẹn hò lãng mạn dưới ánh đèn vàng. Sự đông đúc và nhộn nhịp khác hẳn vẻ tĩnh lặng ban ngày, biến phố Như Nguyệt trở thành một điểm đến không thể bỏ qua trong những đêm hè ở Đà Nẵng, một minh chứng cho sức sống và sự bình dị trong văn hóa ẩm thực đường phố của người dân nơi đây.
Khi đêm xuống, phố Như Nguyệt không chỉ rực rỡ ánh đèn và náo nhiệt bởi các hàng quán, mà vỉa hè còn trở thành một bãi đỗ xe nhộn nhịp với vô số xe máy san sát. Bên cạnh đó, công viên Như Nguyệt như được thay áo mới, trở thành một sân chơi đầy ắp tiếng cười trẻ thơ. Dưới ánh đèn công viên dịu nhẹ, khuôn viên bừng sáng với đủ loại ô tô trẻ con đủ màu sắc. Những chiếc xe chòi chân ngộ nghĩnh, những chiếc xe lắc đáng yêu, những chiếc xe điện mini hiện đại, tất cả đều được các em bé điều khiển một cách thích thú. Cha mẹ và người thân theo sát, vừa đảm bảo an toàn cho các bé, vừa không giấu được nụ cười hạnh phúc khi ngắm nhìn con em mình vui chơi thỏa thích. Những lời cổ vũ, những tràng vỗ tay khích lệ càng làm tăng thêm sự hào hứng cho các tay đua nhí. Không chỉ có ô tô trẻ con, nhiều em bé còn thích thú với các trò chơi vận động khác trong công viên. Các em chạy nhảy, leo trèo, tận dụng tối đa không gian công cộng để giải tỏa năng lượng sau một ngày dài. Hình ảnh những chiếc ô tô trẻ con đủ màu sắc, diễu hành trên vỉa hè công viên, cùng với tiếng cười đùa hồn nhiên của các em bé đã tạo nên một khung cảnh thật đáng yêu và sinh động cho phố Như Nguyệt về đêm. Ở một góc khuất gần bãi đỗ xe, tiếng nhạc vang lên không phải từ loa kéo mà từ một nhóm người tụ tập chơi khiêu vũ, nhảy múa. Họ là những người tóc đã điểm bạc. Trong số họ, có những người đã lên trước ông bà, nhưng họ vẫn vui vẻ và tỏ ra yêu đời, đó là điều Halloween rất là thích thú. Tiếng cười trong trẻo vang vọng khắp không gian, các bé say sưa lái xe, thi nhau vượt chướng ngại vật tưởng tượng, rượt đuổi nhau đầy phấn khích. Khuôn mặt rạng rỡ của các em ánh lên niềm vui và sự hồn nhiên. Hình ảnh những chiếc ô tô trẻ con đủ màu sắc, diễu hành trên vỉa hè công viên, cùng với tiếng cười đùa hồn nhiên của các em bé đã tạo nên một khung cảnh thật đáng yêu và sinh động cho phố Như Nguyệt về đêm. Nó không chỉ là nơi để người lớn tìm đến những món ăn ngon và thức uống mát lạnh, mà còn là một không gian vui chơi lý tưởng cho trẻ em, góp phần làm cho con phố này trở nên đặc biệt và thu hút hơn bao giờ hết. Ở một góc yên tĩnh hơn của công viên Như Nguyệt, tách biệt khỏi sự náo nhiệt của khu vui chơi trẻ em và những hàng quán ồn ào, một nhóm người lớn tuổi đang say sưa trong những điệu hát quen thuộc. Ánh đèn vàng dịu nhẹ hắt lên khuôn mặt hiền từ và những mái tóc đã bạc phơ theo thời gian. Giữa vòng tròn ấm cúng, một cụ bà nổi bật với mái tóc trắng như cước nhưng giọng hát lại vang vọng, khỏe khoắn và đầy nội lực. Những nốt nhạc cất lên trong trẻo, ngân nga, dường như vượt qua cả dấu vết của tuổi tác. Bà hát với giai điệu đã gắn liền với bao thế hệ người Việt. Những người xung quanh chăm chú lắng nghe, có người nhắm mắt, thả hồn vào âm nhạc, gợi nhớ về những kỷ niệm xưa cũ. Có người khẽ gật đầu theo nhịp điệu, trên khuôn mặt ánh lên sự đồng cảm và yêu mến. Không khí thật ấm áp và gần gũi. Tiếng hát của cụ bà không chỉ là âm thanh mà còn là sợi dây kết nối những tâm hồn đồng điệu, tạo nên một không gian văn hóa đậm đà bản sắc. Giữa sự ồn ào của phố thị về đêm, góc nhỏ này như một nốt trầm lắng, một khoảnh khắc bình yên và đáng trân trọng. Giọng hát khỏe khoắn và trẻ trung của cụ bà như một minh chứng cho sức sống mãnh liệt và tình yêu âm nhạc bất tận. Nó lan tỏa niềm vui, sự lạc quan và cả những giá trị văn hóa truyền thống đến những người xung quanh, làm cho không gian công viên Như Nguyệt về đêm thêm phần đặc biệt và ý nghĩa.
Càng đi về cuối đường Như Nguyệt, ánh đèn dần thưa thớt. Một vài cặp đôi ngồi bên lề đường, lặng lẽ như muốn giấu mình giữa màn đêm. Không lời, không ồn ào, chỉ có ánh sáng yếu ớt từ điện thoại và những cái nắm tay không rời. Nơi đây vắng vẻ, chỉ nghe tiếng gió rít nhẹ và tiếng sóng vỗ bờ như một không gian tách biệt hẳn với thành phố náo nhiệt phía sau lưng. Khi bạn dạo bước đến cuối con phố Như Nguyệt, bạn sẽ thấy cầu Thuận Phước hiện ra trước mắt, kiêu hãnh vươn mình qua dòng sông. Ánh đèn led đủ màu sắc được lắp đặt dọc theo thân cầu rực rỡ soi bóng xuống mặt nước tĩnh lặng, tạo nên một khung cảnh huyền ảo và thơ mộng. Những vệt sáng dài, uốn lượn theo dáng cầu mềm mại, phản chiếu lung linh, nhân đôi vẻ đẹp kiến trúc độc đáo và hiện đại của cây cầu. Đó chắc chắn sẽ là một khoảnh khắc ấn tượng khép lại hành trình khám phá con phố Như Nguyệt sôi động về đêm. Kênh How In Win sẽ có một video dạo bộ qua cầu Thuận Phước. How In Win sẽ giới thiệu chi tiết cho quý vị và các bạn. Cầu Thuận Phước hiện ra. Cây cầu dài và cao vút, ánh sáng trắng dịu dàng soi rọi cả một khúc sông rộng. Mố cầu phía chân đường Như Nguyệt tĩnh lặng như đang ngủ.
Mố cầu phía chân đường như nguyệt tĩnh lặng như đang ngủ. Tôi đứng đó khá lâu không nói, không nghĩ, chỉ đơn giản là ngắm. Gió từ sông mát lạnh luồn qua áo, thổi bay chút mệt nhọc của cuộc dạo bộ dài. Một hành trình không xa nhưng đầy những điều nhỏ nhặt đáng yêu như một lát cắt đời sống Đà Nẵng về đêm, bình dị, ấm áp, và có chút dí dỏm rất riêng. Tôi quay lưng rời khỏi mố cầu, lòng nhẹ như sương, mang theo ánh sáng lung linh của một đêm phố thị, một đêm vừa đủ để thấy lòng mình được lấp đầy bằng những điều giản dị.